Các bạn thân mến, trong hành trình cuộc đời đầy biến động này, đã bao giờ bạn thực sự tự hỏi nguyên nhân sâu xa của mọi khó khăn, những nỗi khổ đau mà chúng ta phải gánh chịu, rốt cuộc là từ đâu mà đến? Có phải chăng đó là một định mệnh an bài, là do hoàn cảnh nghiệt ngã, hay chỉ đơn thuần là lỗi của những người xung quanh chúng ta? Ta thường có xu hướng tìm kiếm một thủ phạm ở bên ngoài, một lời giải thích rõ ràng, minh bạch cho những điều không may mắn bỗng chốc ập đến với cuộc đời mình. Nhưng hôm nay, Thiên Cổ Chi Lý sẽ cùng bạn, cùng chúng ta, chiêm nghiệm một chân lý đã được các bậc hiền triết đúc kết từ ngàn xưa, một triết lý sâu sắc có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận cuộc đời, giúp bạn thật sự tìm thấy bình an nội tại. Đó là một chân lý mà khi bạn ngẫm một lần, có lẽ sẽ tỉnh cả đời, và bạn sẽ nhận ra một sự thật rằng, họa từ tâm mà ra. Người xưa có câu, rất thâm thúy, tâm sinh vạn pháp, cảnh tùy tâm chuyển. Câu nói này, thực sự, không chỉ là một triết lý đơn thuần, mà còn là một tấm gương soi chiếu trực tiếp vào nguồn cội của mọi vấn đề trong cuộc sống của chúng ta. Nó khẳng định một điều rất rõ ràng, không phải những biến cố từ thế giới bên ngoài định đoạt hạnh phúc hay khổ đau của bạn, mà chính là những gì diễn ra sâu thẳm trong tâm trí, trong cách bạn nhìn nhận, cảm nhận và phản ứng với thế giới xung quanh mình. Mọi điều tốt đẹp hay xấu xa, mọi họa phúc, mọi sự thịnh suy, dù là điều nhỏ nhặt nhất hay lớn lao nhất trong đời, đều không phải do trời ban một cách ngẫu nhiên, hay do bất kỳ ai đó cố ý gây ra. Thực ra, chúng đều khởi nguồn từ chính những động cơ sâu xa ẩn chứa trong tâm chúng ta. Đây chính là thiên cổ chi lý về sức mạnh nội tại mà mỗi con người đều tiềm ẩn, một sức mạnh to lớn có thể kiến tạo hoặc cũng có thể hủy hoại vận mệnh của chính mình. Và chúng ta sẽ cùng khám phá quy luật nhân quả, không chỉ từ những hành động cụ thể, mà còn từ những niệm tưởng nhỏ bé nhất trong tâm hồn. Và để hiểu rõ hơn về ý nghĩa sâu sắc của câu nói họa từ tâm mà ra, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích 3 gốc rễ tiêu cực mà cổ nhân đã chỉ ra, những cội nguồn thầm lặng nhưng lại có sức mạnh vô cùng to lớn để tạo ra mọi khổ họa trong cuộc đời. Đó chính là dục vọng, sân hận và u mê. Đầu tiên, chúng ta, chắc chắn rồi, phải nói đến dục vọng. Đây không chỉ đơn thuần là những ham muốn vật chất tầm thường, mà còn là sự chấp trước sâu đậm vào danh lợi, vào quyền lực, vào những thứ phù phiếm bên ngoài. Khi lòng dục vọng bắt đầu chi phối, tâm trí con người dễ dàng sinh ra những mưu toan, những tính toán vụ lợi. Chúng ta bắt đầu tìm mọi cách để đạt được điều mình muốn, đôi khi bất chấp cả đạo lý, bất chấp cả những hậu quả sẽ xảy đến về sau. Sách cổ đã viết, rất đúng, người tham lam thì không biết đủ, đã không biết đủ thì luôn lo sợ tai họa. Câu này cho thấy rõ, dục vọng như một cái bẫy vô hình, đầy nguy hiểm. Nó đẩy ta vào vòng xoáy không ngừng của sự ganh đua, đố kỵ, và thậm chí sẵn sàng lừa lọc, chà đạp lên người khác để thỏa mãn khát khao của chính mình. Khi dục vọng nổi lên, tầm nhìn của ta thường bị che mờ, ta chỉ còn thấy cái lợi trước mắt mà quên đi cái hại lâu dài, ẩn chứa phía sau. Bao nhiêu câu chuyện về sự sụp đổ của những đế chế hùng mạnh, những gia đình tan nát, những cuộc đời lạc lối, tất cả đều có thể bắt nguồn từ một chữ tham này mà thôi. Hãy cùng ngẫm lại lịch sử Á Đông, bạn sẽ thấy vô số minh chứng hùng hồn. Tần Thủy Hoàng, vị hoàng đế đầu tiên thống nhất Trung Hoa, vì dục vọng quyền lực tuyệt đối và khao khát trường sinh bất tử mà trở nên tàn bạo, độc đoán, gây ra biết bao khổ họa cho dân chúng, và cuối cùng đã dẫn đến sự sụp đổ nhanh chóng của triều đại Tần ngay sau khi ông qua đời. Hay như Tào Tháo trong thời Tam Quốc, dù là một nhà quân sự tài ba lỗi lạc, nhưng lòng dục vọng quyền bính quá lớn đã khiến ông mang tiếng gian hùng, bị hậu thế ngàn đời phê phán. Ngược lại, Trần Thủ Độ của Việt Nam dù nắm giữ quyền lực rất lớn, nhưng đã biết tiết chế dục vọng cá nhân, tập trung phò tá nhà Trần, tạo nên một triều đại hưng thịnh kéo dài. Chẳng phải vì muốn có nhiều hơn, ta đã vô tình đánh mất đi những gì quý giá nhất, sự bình an nội tại, lòng tự trọng, hay những mối quan hệ chân thành thực sự. Dục vọng giống như một ngọn lửa, ban đầu chỉ là đốm nhỏ bé, nhưng nếu không được kiểm soát, nó sẽ có thể thiêu rụi mọi thứ, biến ước mơ ban đầu thành nỗi ám ảnh kinh hoàng, và cuối cùng, chắc chắn sẽ mang lại họa từ tâm mà ra cho chính bản thân bạn. Để thoát khỏi gông cùm đáng sợ của nó, ta cần học cách tiết chế, biết đủ, và hiểu rằng giá trị đích thực của cuộc sống nằm ở sự hài lòng, ở trạng thái an yên nội tại của tâm hồn. Kế đến là sân hận. Khi tâm sân hận bùng cháy dữ dội, nó như một ngọn lửa hung tàn, có thể thiêu rụi mọi đạo nghĩa và tình thân. Oán thù sẽ từ đó mà nảy sinh, đẩy con người vào vòng luẩn quẩn của sự trả đũa, phá vỡ mọi mối quan hệ tốt đẹp đã được gây dựng. Từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong gia đình cho đến những cuộc chiến tranh khốc liệt giữa các quốc gia, tất cả đều có thể, thật vậy, bắt nguồn từ ngọn lửa sân hận cháy âm ỉ trong lòng người.
Triết gia cổ đại đã từng nói một câu rất sâu sắc: lấy oán báo oán, oán chất chồng; lấy đức báo oán, oán tiêu tan. Câu này răn dạy chúng ta rằng nếu cứ mãi ôm giữ sự tức giận, sự căm ghét, thì không chỉ người khác phải chịu đựng, mà chính bản thân ta cũng bị giam cầm trong những cảm xúc tiêu cực ấy. Sân hận làm mở mắt ta, khiến ta không còn nhìn thấy được sự thật, không còn khả năng bao dung, tha thứ. Nó khiến ta trở nên cay nghiệt, khó chịu, và cuối cùng tự cô lập mình khỏi thế giới xung quanh. Hãy nhớ lại những câu chuyện về sự trả thù trong lịch sử, bạn sẽ thấy rõ điều này. Ngô Phù Sai, vua nước Ngô, vì sân hận cái chết của cha mà quyết tâm diệt Việt, dù cuối cùng cũng phải chịu kết cục bi thảm, mất nước, mất mạng. Hay như Trương Phi trong Tam Quốc, vì quá sân hận Quan Vũ bị giết mà hành xử lỗ mãng, không suy nghĩ, cuối cùng cũng mất mạng một cách đáng tiếc. Ngược lại, Phạm Lãi đã giúp Việt Vương Câu Tiễn nếm mật nằm gai chịu đựng bao gian khổ, nhưng ông không giữ lòng sân hận với Ngô Phù Sai, mà chỉ tập trung vào việc phục quốc, sau đó biết lui về ở ẩn, sống một đời an lạc, tiêu dao. Đó chính là trí tuệ vượt thoát khỏi vòng luẩn quẩn của sân hận. Hãy nhớ lại những lúc bạn nổi giận. Có phải sau cơn giận dữ, bạn thường cảm thấy hối hận, mệt mỏi, và thậm chí làm tổn thương những người mình yêu quý nhất? Sân hận không giải quyết được vấn đề, mà chỉ làm cho vấn đề trở nên phức tạp hơn, tạo ra những vết rạn nứt khó hàn gắn trong các mối quan hệ. Để hóa giải ngọn lửa này, chúng ta cần học cách kiểm soát cảm xúc, thực hành lòng bao dung, và hiểu rằng tha thứ cho người khác cũng chính là giải thoát cho chính mình. Sự bình an nội tại không thể nào tồn tại song song với một trái tim đầy sân hận. Đây chính là cách thức để chuyển hóa khổ đau thành an yên thực sự. Cuối cùng là u mê. Đây không phải là sự thiếu hiểu biết đơn thuần, mà là trạng thái tâm trí bị che lấp bởi những định kiến, những chấp niệm sai lầm, khiến ta không thể nhìn rõ được bản chất thực sự của sự việc. Khi trí óc u mê, con người khó nhìn rõ phải trái, đúng sai, dễ lầm đường lạc lối, và tự mình chuốc lấy họa vào thân một cách không hay biết. Một nhà hiền triết từng nói, kẻ mê muội thì cứ loay hoay mãi trong u tối, người giác ngộ thì vượt ra khỏi lâm lạc. Câu này chỉ rõ sự khác biệt to lớn giữa người có trí tuệ và người còn chìm đắm trong u mê. U mê khiến chúng ta bám chấp vào những quan niệm cũ kỹ, không dám thay đổi, không dám học hỏi điều mới, và từ chối nhìn nhận những sai lầm của chính bản thân. Nó khiến ta không thể đưa ra những quyết định sáng suốt, dễ dàng bị người khác lợi dụng hoặc tự mình tạo ra những rắc rối không đáng có. Trong lịch sử, nhiều nhân vật tài năng nhưng vì u mê mà dẫn đến thất bại bi thảm. Hạng Vũ, dù có sức mạnh vạn người không địch nổi, nhưng vì u mê trước lời khuyên sáng suốt của Phạm Tăng, không quyết đoán giết Lưu Bang, cuối cùng đã bị đánh bại và phải tự vẫn. Hay như Chủ Vương thời nhà Thương, vì u mê chìm đắm trong tiểu sắc, bỏ bê triều chính, không nghe lời can gián của bề tôi, cuối cùng dẫn đến mất nước và thân bại danh liệt. Ngược lại, Khuất Nguyên, một bậc trung thần dù bị vua u mê mà không tin tưởng, vẫn giữ vững tấm lòng trung nghĩa, để lại cho đời bài học sâu sắc về sự tỉnh táo và đạo đức. Thử nghĩ xem, có phải những lúc bạn quá tự tin vào bản thân, không chịu lắng nghe lời khuyên từ người khác, hay cố chấp với ý kiến của riêng mình, bạn đã vô tình đẩy mình vào những tình huống khó khăn không đáng có. U mê giống như một màn sương dày đặc, che phủ tầm nhìn, khiến ta không thể thấy được con đường đúng đắn. Để xua tan màn sương này, chúng ta cần liên tục học hỏi, mở rộng tâm trí, chấp nhận sự thật, và không ngừng tự vấn bản thân. Chỉ khi trí tuệ được khai mở, tâm hồn mới có thể tìm thấy sự bình an nội tại và sáng suốt thực sự. Sự thiếu sáng suốt này là nguyên nhân tiềm ẩn của rất nhiều khổ họa trong đời. Đây là con đường chuyển hóa khổ đau thành an yên. Vậy thì, làm thế nào để thoát khỏi vòng luẩn quẩn của dục vọng, sân hận và u mê? Cổ nhân đã đưa ra một chân lý vô cùng sâu sắc, một lời khuyên có thể thay đổi cả cuộc đời bạn: họa từ tâm sinh, phúc tại tâm tạo. Điều này có nghĩa là mọi tai họa, mọi khổ đau đều do tâm ta mà ra, và ngược lại, mọi điều tốt lành, mọi hạnh phúc, mọi sự an yên cũng đều do tâm ta mà tạo nên. Đây là một quyền năng vĩ đại mà mỗi chúng ta đều nắm giữ, một sức mạnh nội tại có thể kiến tạo nên vận mệnh của chính mình. Khi ta bắt đầu gột rửa được những chấp niệm, sân hận và sự u mê ấy, tâm hồn ta sẽ trở nên thanh tịnh. Nó giống như việc bạn làm sạch một chiếc gương bám đầy bụi bẩn, và rồi chiếc gương ấy sẽ phản chiếu rõ ràng vạn vật, không còn bị vẩn đục. Dù thế giới bên ngoài vẫn biến động không ngừng, vẫn đầy rẫy những thử thách và khó khăn, nhưng trong tâm ta lại tìm thấy một sự bình an nội tại vững chãi, không gì có thể lay chuyển. Đây chính là trí tuệ để chuyển hóa họa thành phúc. Khi tâm thanh tịnh, ta sẽ có cái nhìn đúng đắn hơn về mọi vấn đề,
đưa ra những quyết định sáng suốt hơn, và từ đó tự mình kiến tạo nên một cuộc đời an lạc, hạnh phúc bền vững. Đó là con đường đến với bình an nội tại thực sự, nơi mọi khổ đau đều tan biến và chỉ còn lại sự thanh thản. Đây chính là bí mật của tâm mà cổ nhân đã truyền lại, ngàn đời vẫn còn nguyên giá trị. Bạn thân mến, hành trình tìm kiếm nguyên nhân của khổ họa không ở đâu xa xôi, mà nằm ngay trong chính tâm hồn bạn. Chân lý họa từ tâm mà ra là một lời nhắc nhở mạnh mẽ để mỗi chúng ta nhìn sâu vào bên trong, nhận diện và thanh lọc những hạt mầm tiêu cực đang nảy nở. Bạn đã sẵn lòng để gieo trồng những hạt mầm thiện lành, gột rửa tâm hồn mình để đón nhận phúc lành và sự bình an đích thực chưa? Đây chính là lúc để bạn ngẫm một lần, tỉnh cả đời và làm chủ vận mệnh của mình. Vậy, trong cuộc sống của các bạn thấy tâm mình đang gieo mầm họa nào nhất? Hay có khi nào, chính việc thay đổi tâm niệm đã giúp bạn vượt qua một khó khăn lớn? Hãy để lại bình luận chia sẻ câu chuyện và chiêm nghiệm của các bạn để cùng Thiên Cổ Chi Lý và cộng đồng khám phá sâu sắc hơn về trí tuệ cổ nhân. Và đừng quên, hành trình truy cầu minh triết không ngừng. Hãy đăng ký kênh Thiên Cổ Chi Lý ngay hôm nay để cùng tôi tiếp tục khai mở những viên ngọc trí tuệ ngàn năm, giúp cuộc sống của các bạn thêm phần an lạc và ý nghĩa. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và chiêm nghiệm cùng Thiên Cổ Chi Lý.